Anh Hoàng Anh xin kính chào quý khán thính giả đến với chương trình Cà phê with Culture trong năm mới 2020. Mong rằng quý vị đã có những ngày đầu năm mới an lành và hạnh phúc. Trong chương trình này, chúng tôi mong muốn được kết nối, chia sẻ cũng như gửi đến khán giả những giờ phút thư giãn qua những câu chuyện rất đời thường. Và trong số đầu tiên này, cũng nhân dịp đầu năm, Cà phê with Culture sẽ chia sẻ một số phong tục đón năm mới rất thú vị xung quanh ta. Năm Canh Tý 2020 cũng là một năm vô cùng đặc biệt với việc bắt đầu thập kỷ mới và quay lại chu kỳ 12 con giáp. Vì vậy, chúng tôi cũng sẽ có phần trò chuyện đặc biệt cùng chuyên gia và giáo sư tử vi, phong thủy về những yếu tố giúp thành công trong năm 2020, cũng như làm cách nào tăng trưởng tài lộc và số đào hoa của từng con giáp. Và bây giờ hãy cùng gặp gỡ hai vị khách mời đầu tiên của chúng ta trong ngày hôm nay. Một chàng diễn viên trẻ người Canada gốc Việt, điển trai, nổi tiếng với những pha hành động mạo hiểm. Anh từng tham gia nhiều bộ phim và gần đây nhất là việc góp mặt trong phần 2 phim Titans của hãng Warner Brothers. Đó là diễn viên, actor Phi Huỳnh. Cảm ơn chị. Xin chào khán giả Culture Magazine để cho invite Phi để cho nói chuyện trong cái TV show này. Your Vietnamese is good, great. Và người khách thứ hai là Maureen Littlejohn, là nhà báo người Canada thích phiêu lưu và khám phá. Cô đã cống hiến rất nhiều các bài viết về văn hóa, du lịch và đời sống. Cô là Executive Editor, biên tập viên điều hành của tạp chí Culture Magazine và từng du lịch khắp 56 quốc gia xuyên 6 lục địa. Antarctica vẫn còn nằm trên bucket list của cô ta. Happy New Year, Maureen! Xin chào and Happy New Year too. Yes. So, you have recently visited Japan. I've never visited Japan, so can you tell us a little about that? I can. It was my first time there, and it's a beautiful country, all sorts of mountains, volcanic, all sorts of hot springs. I went to an area in the northwest called Tohoku, and it's known for its hot springs and for these snow monkeys. So cute. Wow. They swim around in the hot springs. Oh, amazing. Oh. And also, I was able to go to the onsens, which are like the hot spring baths that the Japanese are very famous for. And boy, you go into one of those and you come out just feeling so relaxed. Oh, wow, that's a great way to start a new year, Yes. right? See, how's acting for you? Are you producing or are you shooting any movie right now? I just finished wrapping up my production called Overcover. It was an action comedy about two undercover cops, one Vietnamese and one mixed, ambiguous actor. And we both go undercover to kind of like investigate a case and try to solve a case. So it's pretty funny because you never see a Vietnamese lead actor try to do one of these North American films. I just finished that up, and that just aired in Famous Players on October 20th. Oh, wow, that's amazing. Yeah. Now let's talk about your acting career. At the young age of 30, you have... Young age. I consider that young. You have great achievements in the film industry, such as recently being nominated for Best New Talent Actor at the Canada-China International Film Festival that happened in Montreal in September 2019. And you were the executive producer as well as the story writer. That's amazing. And recently you played a role in season 2 of Titans from Warner Brothers, and that's streamed on Netflix. You play the bad guy. The bad guy, yeah, the bad guy. You don't look that mean to me. No, I'm not really a very nice guy in person. So tell us a little about the experience. Picking things up is more about giving love a second chance. It's about an ex-couple who are both Vietnamese Canadian, second generation, just like myself. We ended up our relationship before, and then as time passed by, like the two came back together. So I'm not gonna spoil the whole movie. And I feel like because people can relate to the movie, I feel like that's why it probably earned that nomination. But yeah, I'm very grateful for the fact that I got nominated for the Best New Actor, and it has opened new doors for me, and it has opened new doors for more Vietnamese people and Vietnamese actors as well. That's great, that's great. And I understand it's not easy at all to make it in as a scene in film industry, let alone being Asian and of Vietnamese descent especially. So how have you done it? Cái nghề này là đóng phim diễn viên á, nó cũng khó cho người Việt, tại là bình thường là cái story, cái western story writers nó muốn nó only biết cái history của Việt Nam, của
gay war and gay immigration story only. So I need to write something to further my career and further opportunities. So everyone's like, wow, that's a Vietnamese person that played that? That's pretty good. You know, we move forward into 2020 now, and now that everyone loves Vietnamese food, loves Vietnamese culture, Vietnamese New Year, like there's a lot more that I want to share with the world. So that's why I chose to write that story, so people know more about us than just that. That's great. Congratulations. Thank you very much. Yeah. And let's now talk a little about New Year. What do you usually do on New Year's Eve? Like, do you make plans? Do you set New Year resolutions, Maureen? Oh, always. There's always a plan in place. When I was younger, it was always a big party. Now I really like to spend time with my family, with my husband. Always like to have a good meal. And always in the back of my mind, start thinking about the things that I want to make resolutions about for the coming year. So yes, we always do that. And it's something we look forward to every year. Mm-hmm. And do you have your list of resolutions? I do. It's always about being kind to neighbors, friends, family, being kind to myself, doing maybe a little bit. Maybe sometimes we forget, right? Absolutely. A resolution I want to do is more yoga. I love yoga, and it always makes me feel good, and I don't do it enough. So that's one of my big ones. That's cute. That's great. Did you have your list of resolutions? Vì muốn không có làm nhiều serious work, không có muốn làm nhiều là too much work that I get too stressed. Muốn để cho nghỉ mệt a little bit more. Yeah. But New Year's resolution is always make it better than last time. That's Or good. last year. You know, we did a fun kind of poll on our Facebook page of Culture Magazine to see what kind of New Year resolutions people came up with. And we got some that are very interesting that I want to read to you here. So one of the New Year resolutions is to increase my relationship status from forever alone to slightly desperate. Okay. Another one is stop using my cat as an excuse for a boyfriend. I think it's so cute. Wow. Okay. And my 2020 resolution is to read the history of the world. That's That's a great. good one. That's something I very should good one. probably be doing soon. Yeah, and this one, I see myself in this too. I feel consumed too much sugar into 2019. That's why my resolution of 2020 is to quit bubble teas and Starbucks. Okay, but Starbucks. Okay. But you know what? We should make a resolution so that we can break it. LOL. And I thought that's cute. But I want to show you this and to see if this is relatable to you. I think this is also one of my New Year resolution, by the way. Oh, yeah. So, yeah. are you? Is it relatable to you? This is so right. Whoever made this up, I think they're so right. So my goal for 2020 is to accomplish the goals of 2019, which I should have done in 2018, which I promised them in 2017, and planned them in 2016. That's me. Feeling bad. So why people make New Year resolutions every year, and how did the tradition get started? Well, people have been making New Year's resolutions for a long time. We're talking the ancient Babylonians 4,000 years ago. They would make resolutions. Their year started in March when they planted crops, and they would make resolutions basically to be good to their neighbors, be good to their family, in order so that the gods would be good back to them. So that started, and then Julius Caesar also started it in January. He changed the calendar a bit, and it was all about Janus, the god of January, two-faced, one looking forward, one looking backward, and that therefore the god looking forward, resolutions were going to be happening for them in the new year, looking back, perhaps forgiving their enemies, forgiving bad things that had occurred to them in the past. So these resolutions go back a long, long way. Oh wow, that's interesting. I bet you we learned something today, right?
So one of your list, you do a list of resolutions, right? Yes, yes, okay. Yeah. Now, just as far as the little meme that you showed us, so that I don't beat myself up too much about not getting my resolutions together, I list them as goals and I try to do them gently and in small increments. I write them in a journal, and if I can get a little thing done once a month, I cross it off and then I feel okay, I'm making progress. So it's a little, I'm easier on myself. So that's how you keep track of your New Year resolutions. Yes. That's great way. I learned something here too. And I like how you said we won't beat up ourselves up. So if you're like me, you cannot keep up with your New Year resolutions, that's okay. I think you're perfectly normal. Because I guess it's just a way for us to set goals, right? Even small ones to improve and develop ourselves. So do you keep track of your New Year resolutions? Yeah, Phi thấy là coi lại cái năm năm này á là nó có mấy cái goal là Phi làm chưa, nếu không chưa làm được á là năm sau á là phải coi là cái nếu mà làm cái goal khác á là why put one more goal on top of the other one, try to fix the way why maybe if you have some goals from last year, if it didn't work out, then try to fix it. You know what I mean? Try to do a different plan to try to get goals. Because obviously, for me, I don't write it down. I never write it down. I always keep it inside. Oh, wow, so you can remember all that. It's just three main things. It's like career, and then family, and then financial. That's number three. It's just three things I really care about the most. I know Vietnamese people are very workaholics. I am a workaholic too, but it's kind of like sometimes it's like it's not about đi làm kiếm tiền, but it's more of like phải kiếm sức khỏe cho tương lai. So it's kind of like you want to like số tiền đó comes and goes. Giống như nước, right? It comes and goes. I think we have a thing in Vietnamese where giống như là tiền vô giống như nước đó, right? So it comes and goes. It's replenishable. So but fulfillment and cái memory it's always going to be there. So you have to sống cho get experience. I try not to make too much goals because then I'm too stuck on the goals. Always try to make it better because I don't want to stay at the same level. This has been working for you, that's great, right? Sometimes not good, sometimes it's good, but I try to have more good than bad. Ở Việt Nam, dù không phải viết ra New Year resolutions, nhưng bản thân mỗi người trước thềm năm mới cũng thường dành thời gian nhìn lại năm cũ, những điều mình đã đạt được và những điều chưa được, để từ đó đặt ra mục tiêu cho năm mới. Những mục tiêu này từ nhỏ nhặt, ví dụ như sẽ giảm cân hay sẽ mua sắm ít lại, cho đến những mong muốn to lớn hơn như là thành công trong sự nghiệp. Những mục tiêu đặt ra là nhằm giúp chúng ta hoàn thiện và phát triển bản thân. So, how do you celebrate New Year? Several New Year days now. Do you celebrate New Year at work? In January, nó chuẩn bị quay lại quay phim. Tên của tháng này là tên là pilot season. Pilot season giống như là nó mình thử đóng kịch trước mặt của người đạo diễn, nhưng nó khoái mình là mình đi vô nó nhận mình cho mình đóng trong cái TV series của nó or cái movie. So that means like it's our auditioning season, right? So it's not like we go back to work, nhưng mà là Phi làm hai cái thứ là đóng kịch nhưng mà đóng thế luôn, là cascader là đóng như đánh lộn á, xong mình làm stunts. So sometimes là nếu mà cái TV series nó chưa xong quay December là nó chuẩn bị nó quay lại cho quay January. So sometimes unfinished work là Phi đóng thế nữa. So Maureen, what are some traditions of celebrating the New Year in Canada or North America? Oh, well, in Canada and in North America, it's all about the countdown to midnight. So in Times Square in New York City, they have the big ball. It's actually a calibrated time ball, and they do the countdown until midnight. And then when midnight hits, everybody goes crazy. There's sometimes fireworks. There's a lot of screaming and party horns and kissing. That's cute. Yeah. So that happens all over North America for sure. Yeah. Wow, that's great. And you've traveled all over the world. Any other interesting New Year tradition that you observed in other countries? Sure, there's a couple. I have friends from Latin America, and what they do there, it's all about
the underwear. What about it? Well, on New Year's, they wear either yellow underwear, new, for financial gain, for some money coming their way, and if they're looking for love, it's red. They wear red underwear. So that's an interesting thing for Latin America. And then in some other countries, it's all about eating round things. So it can, yes, I was reading in the Philippines, it's usually round fruit. In Italy, they eat lentils and sometimes sliced sausages, round, and this is to symbolize coins, which is also about a financial windfall in the new year. What do we eat in Canada for New Year? Well, there's New Year's Eve, there's a lot of champagne being drunk. There's usually special foods, rich foods, things that you wouldn't eat the rest of the year. And often on New Year's Day, instead of the turkeys or roast beef, they will have ham, a really nice big ham. Yeah. New Year's Day. Oh, wow. Yeah. Though there are various ways to celebrate New Year, and some seem unusual, but it all comes down to the wish for a full year of wealth and happiness. In Canada, there are also some unusual fun traditions to celebrate the New Year, and here is one. I'd like to show you another picture. If you know Yes. this tradition, Yes. right? So one day a year, these humans try to be me for 1 minute. It's the traditional New Year plunge into icy water. The polar plunge. The polar. And they have So they have to be like the polar? like the polar bears. It's I think it's in Vancouver, it's a polar bear club. And they all go into the ocean and have a quick dip and come running out. Have you ever tried? I've seen it. I want to try, but I haven't tried yet. I haven't tried yet. It's too cold for me. Yeah, too cold for me. Yeah. So this is a tradition, right? It is. Very fun. It is. Yeah. And our Vietnamese New Year is coming on January 25th. We also have do's and don'ts. So I'd like to show you another tradition. Can you guess? So đầu năm ta sẽ quyết tâm làm con ngoan. Đầu năm quét cái gì? Ta quét mày ra khỏi nhà bây giờ. We're not supposed to sweep during New Year's Day because we don't want to sweep the luck away. Yeah. Right. But you do it before. You do the cleaning before, right? Then you don't have to. We should. Way before. Right. Way before. Not during New Year's. Yeah. Right. Okay. You know this tradition, right? Yeah. Way before. That's what young. Way before. So on New Year's Day, do you sweep? No. No. It's kind of good for me though. Now let's see another very popular tradition in Vietnamese New Year. That's the tradition of the first footing tradition. What happens? It's just the beginning of the New Year. No clue. I've just done the first footing. So we got Or little out. guy. So the first foot is the first person to enter a household on New Year's Day, and is seen as the one who will bring good fortune for the coming year. So in Asian countries such as Vietnam and China, they would look at the age, or they would look at the names too. Like they pick the person, right? And the names or the age better bring them luck or good fortune for the coming year. So do we have the similar tradition in Canada, North America? Well, there is a tradition amongst people of Scottish descent, and it's also a first foot tradition where the person who's welcomed over the threshold of the front door is the one that brings the luck. And usually in the Scottish tradition, it can be a tall, dark, handsome stranger. And part of that is because long ago in the days of the Vikings, if it was a tall, dark, or tall blonde stranger, it might not be good because it could be a Viking and maybe it's not going to be good for your house. So it's a tall, dark person. Or the other one is it could be a new bride or a new mother-to-be. That will also bring good luck into the house. Wow. And there's another thing too, they bring gifts. Right. They bring a small piece of coal, they bring perhaps a little dram of whiskey, and perhaps a little piece of shortbread.
And each of these symbolically is about having warmth, having food, and having drink for your new year, for the whole year. Wow, that's really interesting. So the first food tradition is also not just in Asian countries, but it's not in Canada. Really, only people, as I say, of Scottish descent know about this one so much. Otherwise, Canada is so multicultural. We have many people here from all over the world, and everybody brings a lot of their own traditions from their mother countries. You know, the country before Canada became their number one country. So I think there's a lot of things going on in different homes across the country. Yeah. And Phi, so your family still practice or still believe in this? Like, so Bình thường là cái is for our families, bình thường là gia đình là người trước là ở nhà. Xong rồi cho mấy cái lì xì so for the good luck. family members It's always family. would be the first footer. First footer, okay. Are there taboos? Like in like any don'ts? We're not supposed to do anything during New Year's Day for Canada? Well, there isn't really anything I have heard of that, you know, my family or my friends' families do, but I have heard of a couple of funny ones. You shared one with me, so. Yes, I read long ago somewhere that on New Year's Day we're supposed to wear new clothes. So in Vietnamese, during that, right, we love to wear new clothes. But I read that we wear new clothes, but not supposed to wear new shoes because we don't want the luck to walk away from you. That's a funny one. That some Western Yeah, countries. we don't really follow that one. But I like the other one you told me about, the shrimp. Oh. Yes, có thể thấy là tập tục Tết của Việt Nam rất phong phú và cũng được gìn giữ, truyền lại qua nhiều đời. Có những truyền thống tốt như cúng tổ tiên, đi lễ chùa hay nhà thờ để cầu bình an may mắn cho năm mới. Hay việc kiêng cây gỗ lớn tiếng trong ngày Tết là điều tốt mà ai cũng nên làm. Tuy nhiên có những kiêng kỵ quá vô lý thì không cần phải làm theo, như đầu năm kiêng ăn con tôm vì con tôm bơi thụt lùi, hoặc kiêng ăn thịt vịt vì câu tục ngữ nước đổ đầu vịt nghĩa là lộc đến rồi lại đi. And Marine, one other tradition during the beginning of the year that I see a lot is that people would like to find out their forecast for the zodiac sign. Does it happen here? Yes, it certainly does. I know my tradition is the newspaper always prints on, it's usually New Year's Day, a big 1 page or possibly even 2 pages of predictions for each of the astrological signs of the zodiac. So my sign in that zodiac is Sagittarius. So I always go and look and see and mark down what's going to happen to me in whatever month and what month. And Is it accurate? Sometimes, I mean, I don't know. It brings me pleasure. I like doing it. Yeah. And for you, do you I read both. I read because I'm a Cancer, so I read the Cancer sign, and then I also read cái năm của con rắn á. But I only read the good stuff. If I see something bad, I just pass over. I don't wanna, because I don't see it, so it's not gonna happen. If I read the bad stuff, then I might think, oh, this is gonna happen around March. No, I just skip it. I skip it. Yeah. Oh, that's good. Oh, great. So you're gonna find out your forecast for 2020 in our next segment of the talk show. So you probably want to watch this video. So great. Thank you so much for being here with us today, and have a wonderful New Year. Do you want to say bye and greetings to our audience? Absolutely. Happy New Year to everybody. I wish everybody a wonderful, wonderful 2020. Good luck and good fortune. Cool. Happy New Year, guys. Making sure that, you know, we need, as a Vietnamese actor, to potential more Vietnamese actors. Please just keep on dreaming, keep on striving, and chúc mừng năm mới. Thưa quý vị, nhân dịp đầu năm, chúng tôi có làm một cuộc khảo sát nhỏ trên trang Facebook page của Culture Magazine về những quan tâm của mọi người trong năm mới, và hãy cùng chúng tôi xem kết quả nhé. Về câu hỏi của chúng tôi đặt ra là bạn quan tâm đến các thông tin tử vi phong thủy nào, và câu trả lời rất là lý thú với 50% chọn tình duyên và 50% chọn tiền tài. Bởi mới thấy hai cái đề tài tiền tài và tình duyên luôn là những đề tài hấp dẫn trong cuộc sống.
Chính vì vậy ngày hôm nay, nhân đầu năm Canh Tý 2020, chúng tôi có mời đến studio cô Diamanda Tina Huỳnh là chuyên gia và giáo sư tử vi phong thủy. Diamanda Tina Huỳnh tốt nghiệp và hiện là giáo sư đặc nhiệm từ Học viện Phong thủy Trung ương CAFS từ Malaysia, là môn đồ thế hệ thứ 5 của trường phái Tam Nguyên Huyền Không Phong thủy chính thống và là người sáng lập công ty phong thủy Vi Diệu tại Canada. Cô đã có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực này và hôm nay Tina sẽ chia sẻ với chúng ta một số tiên đoán và yếu tố thành công trong năm Canh Tý 2020, cũng như làm sao tăng trưởng tài lộc và số đào hoa. Hấp dẫn chưa nè? Và xin chào chị Tina, cảm ơn chị đã dành thời gian đến với chương trình ngày hôm nay. Chào Hoàng Anh cũng như là chào tất cả quý khán giả thân thương của đài. Trước khi hỏi chị câu hỏi là em phải khen cái áo dài của chị quá đẹp, rất là Tết. Cảm ơn Hoàng Anh. Dạ thưa chị, không phải ngẫu nhiên mà người ta thích xem và tin tử vi và phong thủy, nhưng cũng phải thừa nhận rằng hiện nay bên cạnh những thầy tử vi phong thủy chia sẻ các thông tin rất là khoa học, nhưng cũng không ít những người vẽ vời khiến cuộc sống của nhiều người lao đao. Vậy xin chị Tina có thể chia sẻ cho khán giả biết thêm những khía cạnh khoa học của bộ môn tử vi và phong thủy, và vì sao những thông tin này có thể được coi là một nguồn tham khảo để giúp cải thiện cuộc sống của chúng ta? Cảm ơn Hoàng Anh, câu hỏi này rất là hay. Thì câu hỏi này mình được rất là nhiều người hỏi và từ nhiều năm bắt đầu làm về cái ngành nghề này. Nói mà về phong thủy và tử vi á, thì nếu mà mình muốn tránh những cái mà vẽ vời thì mình nên tìm những thầy phong thủy và tử vi chính thống, có nghĩa là những người đã qua trường lớp. Thứ nhất là về phong thủy tử vi á, tất cả nó đều là khoa học. Và nhiều thầy phong thủy đã chứng minh đó là một cái khoa học. Thí dụ như nếu nói về phong thủy là nói về khí, và phong thủy là khoa học nghiên cứu về môi trường, mà môi trường nó ảnh hưởng tới sự may mắn của con người. Thí dụ như chúng ta đi ra ngoài đường mà chúng ta tự nhiên thấy một cái cơn gió, một cái luồng gió nào đó tới, tự nhiên mình thấy nóng lạnh, thì khi mà mình về nhà tự nhiên mình bị cảm và mình bị bệnh, thì đó là cái khí đó. Thì cái khí đó chính là cái khí về phong thủy. Nếu mà có khí tốt á, thì là mình sẽ được may mắn, hạnh phúc, vui vẻ trong gia đình. Còn nếu mà là cái khí xấu thì là sát khí, thì có những cái điều bất hạnh lao đao trong gia đình. Đó là nói về căn bản của khoa học về phong thủy. Còn nếu mà khoa học về tử vi, có nghĩa là khi một người mới sanh ra thì chúng ta thấy hồi xưa tới giờ cái ngày sanh của mình là trời ban, chúng ta không có quyền chọn lựa. Mà khi mà cái ngày sanh đó đã có rồi thì chúng ta dùng cái ngày sanh đó, thì các thầy tử vi đó có một cái cách gọi là decode, có nghĩa là sẽ tìm ra chuyển theo như cái trường phái này, đó là trường phái tử vi bổ cứu. Tử vi bổ cứu có nghĩa là mình chuyển cái ngày tháng năm giờ sanh ra để thành một cái hệ thống ngũ hành, để mà mình biết những cái hành gì nhiều, những cái hành gì ít, và có thể mình cân bằng. Và khi mình cân bằng để cho mình làm cho cái người đó, giúp cho cái người đó có thể, thí dụ như có những cái mà xấu thì có thể tốt hơn, và những cái mà tốt thì càng tốt hơn nữa. Và đồng thời theo nhiều cái nghiên cứu từ nhiều năm thì cái cách làm như thế này rất là hiệu quả, và mình đã giúp cũng như cứu được rất nhiều cái vấn nạn mà mọi người gặp. Thì đó là nói về tử vi và phong thủy hoàn toàn là khoa học. Như chị nhắc về khoa học với tử vi thì em cũng nhớ lại là bây giờ có một số ngành nghề liên quan tới là kiến trúc sư đó, là hình như họ cũng phải học những cái số căn bản về phong thủy để mà biết cách sắp xếp đồ đạc trong nhà để cho nó cái khí, đúng không chị? Cái khí nó được tốt hơn. Đúng rồi Hoàng Anh, tại vì hồi xưa đó, như nếu mà quý vị mà để ý thì sẽ thấy cách đây mười mấy năm á, có những cái nhà mà khi những người mà kiến trúc vẽ đó, có những cái nhà thí dụ như mình vừa vào cái nhà đó là mình nhìn thấy cái toilet ngay đằng trước cửa đó, hoặc là mình thấy cái thang lầu đi thẳng ra cửa chính, thì cái đó là những cái không có tốt về phong thủy. Kiến trúc sư cần phải biết phong thủy để giúp được cho những người khách hàng mình, cũng như là vẽ những cái sơ đồ nhà nó tốt hơn, nó may mắn hơn cho những người khách của mình. Dạ. Thưa chị, năm 2020, năm Canh Tý đánh dấu quay lại chu kỳ của 12 con giáp,
Thì vậy là năm nay có đặc biệt gì không thưa chị cho những con giáp, và một số tiên đoán chị có thể bật mí một chút xíu cho những con giáp trong năm 2020? Hoàng Anh, bây giờ có một cái là bây giờ mình nghĩ là năm nay ai cũng ngạc nhiên nói ồ, năm Canh Tý là gì, tại sao con Tý là con đầu của con giáp phải không, tại sao mà không là những con khác? Thì nếu mà mình nhìn nó thì nó có 4 chân, nhưng mà 2 cái chân trước của nó là chỉ có 4 ngón thôi, và 2 chân sau của nó 5 ngón. Đó, thì đó là nói về là 4 là 5, cái đó là có âm có dương. Vì vậy cho nên đó, những nhà mà phong thủy tử vi thì họ coi như lấy cái con Tý đó là lấy cái, quý vị để ý giờ Tý là cái giờ khuya. Giờ khuya là từ 11 giờ cho đến 12 giờ 59 phút. Đó, nhưng mà từ 11 giờ cho tới 11 giờ 59 phút là giờ Tý trước, và 12 giờ cho đến 12 giờ 59 là Tý sau. Thì cái giờ Tý đó, đặc biệt giờ Tý đó là có âm có dương. Coi như cái giờ trước là giờ âm và cái giờ sau là giờ dương. Giờ dương tại vì là đầu ngày hôm sau, còn giờ trước là cuối ngày hôm trước. Đó, thì cái giờ Tý nó như vậy, cho nên đó là lý do đó là cái con Tý nó cũng được đi đầu của cái con giáp là như vậy. Và Tý, nói về Tý thì năm nay là có nhiều cái thì cũng nó cũng rất đặc biệt. Có nghĩa là cái con Tý là một trong những cái con Tý là một con rất là thông minh. Không có nghĩa là mình nói mấy con kia không thông minh phải không, nhưng mà mỗi con nó có một cái thông minh khác nhau. Nhưng mà con Tý là nó vừa thông minh và nó vừa sáng tạo, mà coi như là mình rất là khó đoán. Đối với những trường phái khác đó là chỉ nói người này sanh năm này tuổi kia thôi, nhưng mà đối với cái trường phái này là tử vi bát tự thì nó có là thiên can, 4 thiên can và 4 địa chi, thì nó có tứ trụ. Thì khi tứ trụ vậy mình mới xem nó có trụ năm, trụ tháng, trụ ngày, trụ giờ. Đó, thì nếu mà cái người tuổi Tý là tất nhiên là cái năm sanh là Tý. Nhưng mà nếu mà cái tháng sanh là Tý, ở tháng sanh là Tý thì cũng là một cái con Tý. Nhiều khi cái ngày sanh cũng là ngày Tý và giờ sanh là giờ Tý. Có nghĩa là nếu mà quý vị sanh một trong 4 cái đó mà Tý là quý vị cũng là cực kỳ thông minh. Đó, nghĩa là mình có một cái Tý ở trong ngày giờ sanh gì đó của mình. Thì đó là một trong những cái rất là hay. Thì ở đây bật mí một cái nữa đó là những người lãnh đạo thế giới. Thì ở đây mình thấy thứ nhất là nói về Tập Cận Bình. Chắc mọi người thích nghe Tập Cận Bình phải không? Đó, thì ông ở đây thì mình nói là thí dụ như con Tý năm nay là nó bị xung khắc với con Ngọ. Ông Tập Cận Bình đó, cái tháng sanh của ổng là tháng Ngọ, cho nên năm nay ổng cũng bị cái năm Tý này nó xung khắc, thành ra ổng cũng sẽ một năm nữa lao đao. Năm ngoái là cái năm sanh của bị xung khắc, năm nay thì tháng sanh bị xung khắc, thành ra cũng tội nghiệp cho ổng bị lao đao. Cái đó là một cái. Rồi mình nhìn là tổng thống Mỹ là tổng thống Trump đó. Thì tổng thống Trump đó là sanh ngày Kỷ. Thì năm nay nhớ là cái ngày sanh của mình là ngày Ất và ngày Kỷ. Cái này nói về ngày sanh thôi nha. Người nào sanh ngày Ất và ngày Kỷ thì cái con Tý là con quý nhân. Đó, nếu mà người ngày sanh đó thì ông Trump đó, ổng được con Tý là quý nhân của ổng vào năm 2020. Vậy là năm nay ổng sẽ được quý nhân. Dạ, ổng có quý nhân, thành ra coi như cái cơ hội mà ổng sẽ được thắng cử thêm lần thứ nhì nữa rất là cao. Wow. Vậy còn Justin Trudeau của Canada mình thì sao chị? Justin Trudeau thì thấy là Justin đó là vẫn còn ở trong cái lý do mà cái vừa rồi mà năm cái coi như nhiệm kỳ đầu tiên cũng như nhiệm kỳ vừa rồi ổng thắng, đó là ổng vẫn còn trong quyền lực. Coi như là trong cái lá số người ta đó có vận, thí dụ như vận tốt, vận xấu, vận may, vận rủi. Nhưng mà lần vừa rồi Justin Trudeau vẫn còn ở trong cái vận coi như là thất sát, coi như là quyền lực rất là mạnh. Cho nên đó là lý do Justin cũng thắng được cái lần thứ nhì. Chị còn đối với những cái người bình thường như mình là thì tử vi của mình trong năm 2020, năm Canh Tý thì có gì đặc biệt chị? Bây giờ mình nói là nếu mà tử vi thường của mình trong Tý thì nó ảnh hưởng nhiều cái. Nói mình trong vận Mão thì nó sẽ có ảnh hưởng về vấn đề relationship. Có nghĩa là sức mẻ tình cảm. Có thể là đối với người
phối ngẫu của mình, hoặc là đối với những người trong thành viên gia đình của mình, thì cái đó phải để ý. Cái đó là đối với tuổi Tý mà khi gặp con Mão, hoặc là tuổi Mão mà gặp năm Nai năm Tý, những người tuổi Mão phải nên cẩn trọng năm nay. Canh Tý là con Mão là con phải cẩn trọng. Và còn những tuổi này thì thật sự ra nếu mà và những cái tuổi mà nếu mà nói chung á, tổng quát ở đây là mình thật sự theo cái trường phái này á, là mình không có nói tổng quát được, tại vì mỗi người cái ngày tháng năm giờ sanh nó sẽ ảnh hưởng khác nhau. Ví dụ như mình nói ô năm nay tuổi Tý ai cũng xấu hết, nhưng mà không có phải, mà phải là cái tuổi đó rồi còn phải tháng rồi năm rồi ngày rồi giờ nữa. Đó, thành ra nói có một cái là tuổi Tý nó không xấu là lý do tại sao nó không có bị cái gọi là self punishment, là không có phải tự hình phạt mình. Đó, thì có những con khác là Tý mà gặp mà 5 tuổi là năm Tý thì cũng không sao hết. Trừ trường hợp nếu mà trong lá số mình, thí dụ mình sanh tuổi Tý mà mình sinh năm Tý mà tháng là tháng Mão, thì cái đó là một cái không có tốt. Và đồng thời hoặc là mình nguyên cái vận 10 năm là vận Mão, thì cái đó là một cái nó không tốt. Như chưa chắc cái người nào mà ngay bây giờ năm Canh Tý, những người sanh Tý người ta hay sợ là không, năm tuổi không có sao hết. Tùy theo là ngày. Tại vì thí dụ như quý vị lên YouTube sẽ thấy nói ô mấy cái tuổi này là mấy tuổi giàu, mấy cái tuổi này là mấy tuổi nghèo. Cái đó tất cả là đều không đúng hết. Tại vì muốn biết tốt hay xấu là mình phải xem nguyên cái lá số, coi như nguyên cái ngày tháng năm giờ sanh mình mới biết được là tốt hay xấu. Thành ra rất là khó để nói tổng quát. Tuy nhiên những cái tuổi mà tốt năm nay, tại vì thứ nhất là lục hợp là Tý và Sửu nó hợp với nhau, cho nên tuổi Sửu là một trong những tuổi nó hợp với Tý, thì năm nay cũng là tốt nói chung. Và một cái nữa là Thìn, ta gọi là Thân Tý Thìn, thì Thân với Thìn cũng là cái tuổi tốt. Ngoài ra tuổi Hợi cũng vẫn tốt. Còn những cái tuổi khác đó thì tùy. Đó, thì đó là nói chung, nói tổng quát thôi. Thì chị được biết phong thủy và tử vi cũng có thể sử dụng để làm tăng trưởng tài lộc, số đào hoa và cũng như sức khỏe vân vân. Thì chị Tina có thể chia sẻ thêm về điểm này. Thì để bây giờ trước nhất là cho một cái bí quyết tí xíu mà về tăng trưởng đào hoa ha. Thì nhiều người nghe nói đào hoa thì đào hoa là thường là nói trăng gió mây trời rồi này kia, là nói đào hoa không tốt. Nhưng mà thật sự nói chung chữ đào hoa đó trong tử vi là đào hoa tốt. Có nghĩa là đào hoa làm sao làm cho những người khác, những người chung quanh mình có tình cảm với mình, yêu quý mình. Thí dụ như mình làm về truyền thông, hoặc là mình làm về giáo sư, hoặc là buôn bán hàng, tất cả đều cần đào hoa. Tại vì nếu mà người ta không thích, người ta không thương mình thì người ta đâu có tới với cái kinh doanh của mình. Đó, chứ không có nói riêng là đào hoa là phải là trăng gió hay là những cái chuyện gì nó không có chính đáng ha. Thì ở đây quý vị có thể trước nhất là Thân Tý Thìn, 3 cái tuổi Thân Tý Thìn thì cái con đào hoa đó là con Dậu. Bây giờ quý vị nhớ cái hướng trước đi là hướng chính Tây ha. Những cái tuổi, những người nào mà tuổi Dần, tuổi Ngọ, tuổi Tuất, cái này nói chung về nhà năm sanh thôi, Dần Ngọ Tuất, thì cái hướng đào hoa đó là hướng Mão. Hướng Mão là Đông, chính Đông. Rồi một cái là Hợi, Mão, Mùi là những người nào sanh tuổi Hợi, tuổi Mão, tuổi Mùi. Cái hướng đào hoa là hướng Tý. Tý thì Tý là hướng Bắc. Rồi bây giờ những người mà cái tuổi cuối cùng là Tỵ, Dậu, Sửu là những người sanh năm đó là Tỵ, Dậu, Sửu, thì cái hướng đào hoa đó là hướng Ngọ. Hướng Ngọ tất nhiên là hướng Nam, chánh Nam. Đó thì mình có những cái hướng đó. Đầu tiên là hướng Dậu thì mình để là 6 cái hoa hồng nha, 6 cái hoa hồng. Mình luôn luôn mình để, mình về mình đo cái để đúng cái chỗ đó, để 6 cái hoa hồng. Miễn là cái góc đúng cái tọa độ. Mình dùng compass đó, mình đứng ngay giữa nhà, mình dùng la bàn. Miễn là ngay đúng trong cái đó nhà của mình. Đúng rồi. Đó. 6 hoa hồng. 6 hoa hồng. Bỏ vô đâu chị? 6 hoa hồng mà để trong cái bình đó, để trong cái bình. Nào cũng được. Màu sắc có thành vấn đề. Mà không, màu trắng thôi, mà hoa hồng màu hồng đỏ nha, màu hồng đỏ. Ok. Rồi, cái thứ hai nữa là cái hồi nãy nói hướng thứ nhì là hướng Dần Ngọ Tuất chứ gì? Dần Ngọ Tuất là Dần Ngọ Tuất là con Mão hả? Con Mão thì ở đó thì mình để 4 cái hoa hồng.
4 cái. bốn Sáu cái, bây giờ là 4 cái hoa hồng thì mình cũng để đúng ngay cái hướng mão. Bây giờ nếu mà muốn biết dễ nhất là mình đứng ngay giữa nhà, hướng đông á, hướng đông. Đứng ngay giữa nhà cái mình đứng ngay giữa nhà nè ha, cái mình cầm cái la bàn, cái mình xoay vòng mình thấy X2 là chánh đông á, chánh đông thì mình để ngay đó. Rồi bây giờ tới những người hợi Mão Mùi. Những người hợi Mão Mùi là con Tý năm nay. Bởi vậy cho nên những người nào mà tuổi hợi Mão Mùi năm nay năm Tý là con đào hoa, là những người này có rất nhiều cái đào hoa của năm nay. Thì Tý là hướng Bắc, nhưng mà Tý mình chỉ cần 2 cái hoa hồng là đủ rồi. Quá nhiều đào hoa rồi, không cần nhiều. Dạ. Rồi bây giờ tới là cái hướng cuối cùng là Tỵ Dậu Sửu. Thì ai mà trong cái năm sinh vào Tỵ Dậu Sửu thì cái hướng đó là hướng ngọ là hướng Nam. Thì hướng Nam mình 9 cái hoa hồng. Wow. Yeah, 9 cái hoa hồng. Hoa hồng vậy hả chị hả? Nhưng mà những cái hoa hồng này thì mình để bao lâu biết không? Mình để 49 ngày. Cứ mỗi ngày, thí dụ như 3 ngày mình có thể mình thay cái hoa một lần. Tức là mình không được để cho nó héo. Không để héo, đúng rồi. Đó, mà mình để trong vòng 49 ngày. Nhưng mà quý vị để ý đi, nhiều khi quý vị để khoảng chừng tuần lễ là thấy có đào hoa tới rồi. Sao mà nó kinh nghiệm vậy hả? Wow. Có khi 3 ngày cũng tới rồi. Nếu mà trong trường hợp mà cái nhà mình phong thủy tốt, mà cái cung đào hoa nó tốt đó, nhưng mà có hiệu quả, có hiệu quả. Nhưng mà nếu mà khi mà mình thấy tới rồi thì mình vẫn cứ để, tại vì nhiều khi nó là buôn bán, làm ăn này kia đủ thứ nữa. Nhưng mà nên nhớ cái đào hoa mà khi mà mình tăng trưởng, mình có rồi, đó là một việc. Còn cái việc mà mình muốn giữ được hay không đó là cái việc khác nữa. Có nghĩa là mình muốn giữ được thì mình phải coi như phải cân bằng về phong thủy. Đó, phong thủy để làm sao để cho giữ được cho nó lâu dài, về tình duyên hoặc là này kia vậy đó. Thì đó là cái mà mình tăng trưởng. Cái này là tăng trưởng nó về cái tử vi của mình. Đó là những cái tuổi như vậy. Thì cái đó nói về là coi như số đào hoa hay là được nhiều người yêu mến đi, cho trong buôn bán làm ăn luôn cũng được. Còn nói về tài lộc, sức khỏe. Tài lộc thì năm nay thì nói chung năm nay cái cung tài lộc là cung là Tây Bắc. Thì Tây Bắc là gì? Tây Bắc là đại diện cho cái người đàn ông trong gia đình, cũng như là đại diện thí dụ như nếu trường hợp mà mình muốn có gia đình, chưa có chồng mà muốn, thì quý vị có thể tăng trưởng cái cung Tây Bắc. Cung Tây Bắc thì quý vị nhớ, nhiều khi mình không có biết nhà mình ở cung Tây Bắc mình để giày dép hay là để cái gì, hoặc có khi là mình để thùng rác hay là cái gì, thành ra về để ý cái cung Tây Bắc mình phải dọn dẹp sạch sẽ, unclutter là phải cho sạch sẽ. Thì đó, thì vậy mới gặp được ý trung nhân, đúng không ạ? Dạ, đúng rồi. Vừa gặp ý trung nhân mà đồng thời tài lộc nó tới với mình luôn nữa. Cái cung Tây Bắc là năm nay là cung về tài lộc. Nhưng mà nếu mà muốn biết chi tiết hơn tất cả thì mình có một cái ngày khác để nói riêng về tất cả, về phong thủy, về tử vi chi tiết hơn. Còn bây giờ thì chỉ nói chuyện chơi tí thôi, là cho quý vị tí xíu thôi. Thưa chị, còn nói về tình hình chung của đất nước đi trong năm Canh Tý 2020 thì có những gì lạ không ạ? Những vấn nạn hay là những cái gì tốt xấu? Bây giờ nếu mà nói chung về năm nay thì những cái kỹ nghệ mà tốt những cái kỹ nghệ mà làm ăn mà khá nhất là năm nay là những cái nghệ về điện ảnh, ví dụ như về entertainment hoặc là nhà hàng, những cái kỹ nghệ về hành hỏa này kia thì nó tốt. Cái đầu tiên. Và cái thứ nhì nữa kế tới là những kỹ nghệ mà về hành thổ, tất nhiên là về địa ốc. Và về địa ốc hoặc là xây dựng, nhiều cái tất cả về hành thổ thì nó rất tốt, như bảo hiểm là này kia. Còn và một cái nữa đó là cái mà tốt nữa đó là kỹ nghệ về hành kim, nó cũng tốt. Còn hai cái kỹ nghệ về hành kim là những cái gì mà nó thuộc về như mà sắt thép nặng rồi này kia đó, hầm mỏ rồi này kia đó, là cũng liên hệ chung với lại cái thổ nữa. Thì đó là những cái kỹ nghệ tốt. Còn hai cái kỹ nghệ mà không được tốt lắm thì đó là kỹ nghệ về hành mộc và hành thủy. Đó, hành mộc thì nói chung nó về fashion, về thời trang, với báo chí rồi này kia. Unfortunately nó báo chí nó cũng vậy. Rồi cái còn về cái hành thủy nó là thuộc như là
truyền thông rồi vận chuyển, shipping rồi này kia vậy đó, về vận chuyển rồi này kia thì mà mấy cái đó nó không tốt. Nhưng mà tuy nhiên quý vị đừng lo, là tại vì cái đó là chung của thế giới chứ không phải riêng cho mình. Đó, cái đó là mình nói chung về tổng quát tình hình trên thế giới. Nhưng mà nếu mà mình muốn riêng của mình thì mỗi một cái riêng của mình nó nhiều ảnh hưởng lắm. Thứ nhất là ảnh hưởng mình. Ví dụ nếu mà mình là cái người mà hợp về cái ngành nghề đó thì mình làm vẫn tốt như thường. Thấy không? Thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó, nếu mà mình thấy mà mình làm cũng không được tốt lắm, mình muốn mà cho nó tốt hơn, mình muốn cải thiện hơn thì phong thủy nó sẽ giúp mình. Đó, thì đó là những cái mà mình có thể mình tăng trưởng được hơn. Còn những cái vấn nạn của năm nay thì quý vị sẽ phải coi chừng. Là thứ nhất là nhớ là đầu năm, nhất là những năm đầu năm mà những tháng Giêng, tháng 2, như là bắt đầu mà qua Tết ta rồi đó, phải cẩn thận. Nhiều khi mình đi du lịch nữa thì năm nay sẽ có rất nhiều tai nạn về đường thủy và đường máy bay. Đó, và ngay cả có thể là có những cái nặng hơn, có nghĩa là có thể bị động đất hay là hồng thủy, bị tsunami. Đó là những cái vấn nạn của năm nay. Năm nay thì mình phải cẩn thận, và thường mà xảy ra nhiều nhất là những tháng đầu năm. Tại vì những tháng đầu năm cái khí nó rất là mạnh. Mà khi mình đi mình tránh mình đi về cái hướng Bắc. Tại hướng Bắc năm nay là hướng Tý, là hướng Bắc rất là xấu, cho nên mình tránh mình đi, nhất là đầu năm thì cái khí của nó rất là mạnh. Đó. Và thường mỗi khi thí dụ như mình biết tránh xuất hành hướng Bắc là một, nhưng mà nếu mà mình đi du lịch đó thì mình tránh mình đi du lịch, nhất là những người tuổi Tý, tuổi Ngọ. Những người tuổi Tý, tuổi Ngọ là hai cái tuổi nó bị xung. Tuổi Tý và tuổi Ngọ, hai cái tuổi đó là phải cẩn thận, là không nên đi về hướng Tý, mình tránh. Đó, nếu mình đi mình có thể mình đi chỗ khác hoặc mình đi vòng. Và khi mà mình đi du lịch đó thì nên biết một tí là mình có thể mình nhìn cái ngày tốt một chút, đừng có đi những cái ngày xấu. Thứ nhất là quý vị tránh đi cái ngày kỵ của mình. Ví dụ người tuổi Tý thì tránh đi tuổi Ngọ, ngày Ngọ. Ví dụ người tuổi Ngọ thì tránh đi ngày Tý. Thưa chị, phong thủy và tử vi thì có ảnh hưởng bao nhiêu phần trong cuộc sống của một người? Câu hỏi này rất là hay. Tại vì nhiều người cứ không biết ảnh hưởng bao nhiêu. Thì theo trong cái trường phái của mình đang thực tập thì theo như mình không biết quý vị có bao giờ nghe nói là thiên thời địa lợi nhân hòa không? Đó, cái đó là ba yếu tố. Thì thiên thời có nghĩa là những cái mà trời ban. Ví dụ như cái ngày mà mình sanh ra, khi mà mình sanh ra, mình mở mắt chào đời thì cái ngày tháng năm giờ sanh đó là heaven luck, có nghĩa là trời ban cho mình. Thì cái đó mình không chọn lựa, mặc dù bây giờ đó là có nhiều cái mà mình có thể mình chọn lựa được, nhưng mà cái chọn lựa này của mình cũng giới hạn. Là thí dụ như một người đang có thai thì mình biết được cái ngày nào đứa bé sẽ ra đời, thì thí dụ như mình sẽ chọn trong vòng 10 ngày hay 20 ngày đó, mình chọn cái nào là tốt nhất trong những ngày đó. Thì mình nói về cái tử vi đó là trời ban cho mình, thì cái đó nó chỉ có ảnh hưởng là 33%, tất nhiên là 1/3 của cuộc đời mình thôi. Đó, trời ban. Và 1/3 nữa là gì? 1/3 là phong thủy, là môi trường. Thí dụ như trường hợp bây giờ quý vị nghĩ đi, cũng một ngày, trong một ngày đó, 1 giờ, tháng, năm đó mà ông Donald Trump sanh ra thì đâu phải một mình ông sanh ra đâu. Trên thế giới này cũng có triệu người sanh ra cùng ngày, cùng tháng, cùng năm, cùng giờ. Bill Gates cũng vậy, thấy không? Cũng cùng ngày, cùng tháng, cùng năm. Nhưng mà tại sao chỉ có một Bill Gates? Tại sao chỉ có một Donald Trump? Tại sao chỉ có một Obama? Tại sao chỉ có một nữ hoàng Elizabeth, thấy không? Nhưng mà bởi vậy đó là cái môi trường quan trọng. Môi trường ảnh hưởng rất lớn, ảnh hưởng 1/3. Và môi trường sao? Môi trường thì mình có được cái quyền chọn lựa. Ví dụ như mình không có thích ở cái căn nhà này thì mình bán, mình mua cái căn nhà khác, có nghĩa là mình control được, mình khống chế được, mình chọn lựa được, miễn là mình muốn thôi, là mình chọn lựa được. Rồi cái thứ ba nữa là đức năng. Đức năng có nghĩa là những cái quyết định của mình, những cái việc làm của mình, những cái hành động của mình là những cái nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều trong cái cuộc đời của mình. Thì đó là 1/3. Nếu mà mình làm việc không tốt
thì đương nhiên mình sẽ bị lãnh cái hậu quả đó. Còn nếu mà mình làm việc tốt, những cái việc nào mà tốt mình làm tốt thì mình sẽ được hưởng những cái mà tốt lành để trở lại mình. Thì đó là 3 cái để cho mình thấy là thiên thời địa lợi nhân hòa người ta hay nói, nhưng mà đồng thời đó là người ta nói là em lỡ sanh ra là một ngôi sao xấu, thí dụ vậy thì không tốt. Nhưng mà nếu mà mình biết thay đổi được môi trường đó, mình chọn lựa, mình biết mình phải cố gắng mình khắc phục được môi trường, thì khi mình khắc phục được môi trường thì mình đã được 1/3 đó rồi. Và sau đó mình dùng đức năng của mình để mà mình có thể là mình thay đổi được cái cuộc đời của mình. Thì bởi vậy cho nên quý vị đừng lo, nếu mà mình xem tử vi mà mình thấy mà không có được đẹp lắm á, thì vẫn còn đó 2/3 cuộc đời của mình vẫn có thể mình khống chế được và mình chọn lựa được. Quan trọng là muốn là được. Quan trọng là phải mình phải là chính mình, đúng rồi. Phải nỗ lực, đúng không? Cảm ơn chị, rất là thú vị. Thưa quý vị, hãy nhớ rằng phong thủy tử vi quan trọng nhất của đời người là chính mình. Người ta vẫn thường nói nhân định thắng thiên, mang hàm ý nếu một người biết tu tâm tích đức, chăm chỉ, có ý chí, nỗ lực hết mình thì sẽ thay đổi được vận mệnh của mình. Hoàng Anh tin tưởng rằng chỉ cần chúng ta có ý chí, sống chân thành thì những điều tốt đẹp và thành công chắc chắn sẽ đến với mọi chúng ta. Thưa chị Tina, còn về công ty phong thủy vi diệu của chị thì đầu năm này có những chương trình gì ạ? Thì về cái công ty này đầu năm hiện bây giờ có một cái rất là đặc biệt, có nghĩa là một cái bài mà nói chuyện. Thì bài nói chuyện này thì tại vì mình cũng muốn chia sẻ với tất cả mọi người toàn cầu, cho nên mình dùng cái cách là online. Mặc dù năm nay Tết mình 25 tây chưa ảnh hưởng phong thủy, nhưng mà làm cái livestream trước để cho mọi người có cái thời gian để mà chuẩn bị mà mình làm phong thủy cho tốt với mình. Phong thủy và tử vi luôn cả vấn đề mà như sẽ cho quý vị ngày xuất hành cho mỗi cái tuổi của mình. Đó, cái ngày nào xuất hành tốt ở trong cái đầu năm mới thì ngày 18, nếu mà quý vị quan tâm thì mời quý vị đến nghe. Cái bữa đó thì sẽ làm để cho làm bữa để coi mình làm buổi tối, làm tối thứ Bảy. 18 tháng 1. Và ngày buổi tối là mấy giờ chị? Buổi tối mình làm 9 giờ, làm trong vòng tiếng thôi, 9 giờ tới 10 giờ. Thì ở Việt Nam thì là 9 tới 10 giờ sáng ngày Chủ nhật. Thì ở Việt Nam, ở Á Châu cũng có thể nghe được. Thì đó, cái bữa đó thì mình làm chi tiết hơn, rất là đặc biệt để cho quý vị chuẩn bị năm mới. Và tất cả mọi hành trang cho quý vị chuẩn bị năm mới. Như vậy là nếu mà mọi người muốn đi chuyên sâu hơn thì có thể liên lạc và đi theo dõi trên cái website của công ty phong thủy vi diệu.com của chị. Cảm ơn chị Tina rất là nhiều đã chia sẻ nhiều thông tin thú vị của ngày hôm nay, và xin chúc chị năm mới thật nhiều sức khỏe và nhiều may mắn. Cảm ơn Hoàng Anh, và cũng chúc Hoàng Anh đó là mọi sự như ý, coi như là năm nay chị thấy sẽ là một năm rất là thịnh vượng, tại vì trước nhất là nhìn thấy là có đào hoa rồi đó. Hãy được vài chiêu của chị, bây giờ sẽ làm thử liền nha. Em sẽ thí nghiệm cho chị xem, để em sẽ báo cho chị biết là có hiệu quả hay không. Thứ nhất là có đào hoa, rồi bây giờ mình tune thêm cái phong thủy nhà nữa là rất là tốt, coi như là perfect luôn. Thì sẽ là một năm coi như là đầy hạnh phúc và thịnh vượng với Hoàng Anh. Còn riêng đối với tất cả quý vị khán giả ở đây thì chúng tôi cũng là xin chúc quý vị sẽ có một năm an khang, nhất là quan trọng nhất là sức khỏe đó. Tại vì nếu mà mình không có sức khỏe thì mình cũng không thấy vui, mình không thấy hạnh phúc. Rồi tiền bạc tài lộc thì sẽ đến sau, chắc chắn sẽ đến nếu mà mình có sức khỏe và hạnh phúc nha. Thưa quý vị, đến đây thì chương trình cũng xin được phép khép lại, và kính chúc quý vị cùng gia quyến một năm mới an khang, như ý, vạn sự hanh thông. Và hãy subscribe vào channel của chúng tôi để tiếp tục theo dõi những video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại.